Xin chào các bạn. Trên tay của mình đây là chiếc máy hút bụi cầm tay Ritrad V17. Đây là một cái sản phẩm thuộc cái hệ sinh thái của Xiaomi, một thương hiệu khá nổi tiếng. Và đây là cái máy chính. Xung quanh của nó la liệt các cái phụ kiện rất nhiều luôn. Giá tận gần 5 triệu. Vậy chúng ta có nên mua cái loại này hay không? Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu cái thân máy chính. Cái thân máy chính này mình cầm cũng khá ok, không nặng quá cũng không nhẹ quá các bạn ạ. Với cái thân máy chính này khi mà chúng ta chưa lắp pin vào thì cái trọng lượng của nó rơi vào khoảng 1,2 kg. Với cái trọng lượng như này thì cũng khá phù hợp cho các chị em, nó cũng không đến nỗi nặng quá. Còn nếu khi các bạn lắp pin vào, đây là viên pin của nó, thì cái trọng lượng của nó lên tới 1,8 kg. Nhưng khi mà các bạn lắp cái phụ kiện, nhất là cái ống kia, kết hợp với cái chổi chính này, thì cái chổi chính này nó nằm ở trên sàn thì nó cũng sẽ đỡ lực cho chúng ta rất nhiều. Nên là cái vấn đề mỏi tay thì cũng không đáng ngại. Về thiết kế thì mình thấy thiết kế khá đẹp luôn. Bằng nhựa. Ở phía trên có một cái nắp màu đỏ rất đẹp luôn. Ok, mình bóc tem luôn. Thì với cái nắp này, theo như mình theo dõi ở trên web của hãng, thì chúng ta có thể chọn được các màu các bạn nhé. Và khi mà các bạn mở cái nắp này ra, thì đây nó là một cái bộ lọc. Đây là một cái bộ lọc HEPA các bạn nhé. Bộ lọc 2 lớp các bạn ạ. Một lớp ở phía trong là màng xanh và một lớp ở phía ngoài là màng đen. Và các bạn có thể tháo cái bộ lọc này ra để các bạn giặt rửa. Bởi vì cái nguyên tắc của cái máy hút bụi là nó hút đầu vào và nó sẽ đẩy không khí ở đầu ra. Nếu như không có cái bộ lọc này thì các bạn hình dung đó là cái bụi ở dưới sàn nó hút lên thì đồng thời nó lại đẩy ngược ra bên ngoài không khí. Chính vì thế nó sẽ càng gây ô nhiễm. Nhưng khi có cái bộ lọc như này thì các bạn yên tâm được rằng là không khí của chúng ta sẽ không bị gây ô nhiễm. Với cái bộ lọc 2 lớp như này nó có thể lọc được bụi mịn tới 0,1 micron. Nên là các bạn yên tâm được rằng không khí của chúng ta sẽ không bị ô nhiễm. Ở phía dưới các bạn muốn mở cái này ra thì các bạn có một cái nút, chúng ta nhấn thì lập tức là cái nắp nó mở ra và rác nó sẽ nằm trong này, nó sẽ được đổ ra. Và chúng ta cũng có thể tháo cái lõi lọc ở phía dưới này ra. Đây chính là cái bộ lọc ở phía dưới. Và với cái bộ lọc như này thì các bạn cũng có thể là rửa bằng nước được các bạn nhé. Và khi mà rửa thì các bạn sẽ phơi khô đi. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó có tới 12 cái lỗ. Và với 12 cái lỗ này khi hoạt động thì nó sẽ tạo thành một cái lốc xoáy như này. Nên là cái lực hút nó rất mạnh luôn. Ở mặt sau thì các bạn nhìn thấy ở đây sẽ có một cái màn hình. Một màn hình LCD rất nhỏ trong này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đây có một cái màn hình. Ở đây nó có 3 cái chế độ. Chế độ đầu tiên là cái chế độ Eco, tức là chế độ hút thông thường với cái lực hút nhỏ nhất. Có một cái nút nhấn ở dưới để các bạn chuyển giữa các cái chế độ. Đầu tiên Eco, nhấn một lần thì các bạn sẽ chuyển sang cái chế độ Medium, tức là cái chế độ hút mạnh hơn Eco một chút. Và cái chế độ thứ ba là cái chế độ hút mạnh nhất, đó là cái chế độ Turbo. Thì với cái chế độ Turbo này, lực hút mạnh nhất nhưng cũng tốn pin nhất. Và mình cũng đã test với cái cục pin này. Pin này là cái cục pin 4000 mAh. Thì ở chế độ Turbo nó chỉ hoạt động ở trong khoảng 15 phút trở xuống thôi là đã hết pin rồi. Còn khi mà các bạn hoạt động ở cái chế độ Eco là chế độ thông thường thì các bạn có thể hoạt động tới khoảng 50 phút. Và bên trong của chiếc máy này là một động cơ không chổi than BLCD với cái công suất 450W cho ra một cái lực hút mạnh nhất của cái máy này là 26,5 ngàn Pascal. Một cái lực hút khá ấn tượng. Và chiếc motor này được cách âm bởi 9 cái công nghệ khác nhau, dẫn đến cái độ ồn của một chiếc máy hút bụi cầm tay này khá ok các bạn ạ. Đây mình sẽ bật lên cho các bạn xem nhé. Đây khi mà mình đặt ở cái chế độ là cái chế độ Turbo đi, là cái chế độ mạnh nhất. Đây là cái Turbo mạnh nhất. Và mình sẽ đo xem là cái âm thanh nó sẽ là bao nhiêu. Hiện tại mình đang đặt ở chế độ Turbo. Và bây giờ mình sẽ đặt, đây các bạn nhìn thấy đây, âm thanh đo được. Thì các bạn nhìn thấy là nó dưới 60 decibel, dưới 60 decibel nhá. Khá ấn tượng.
Ngoài ra điều khiển cái máy hút bụi này cũng khá tiện các bạn ạ. Ở đây nó chỉ có một cái nút cò bấm này thôi. Và phía trên nó có một cái nút bấm để điều khiển màn hình. Và cái nút bấm này thì mỗi lần bấm thì các bạn sẽ chuyển đổi qua lại giữa các cái chế độ. Đầu tiên là cái chế độ thông thường, cái chế độ thứ hai là cái chế độ medium, tức là cái chế độ hút mạnh hơn một chút, và cái chế độ thứ ba là cái chế độ turbo là hút mạnh nhất. Và các bạn nhìn thấy ở trên này nó có hiển thị cái phần trăm pin để chúng ta biết được rằng là dung lượng pin còn bao nhiêu. Và trên màn hình các bạn cũng có thêm một cái biểu tượng, đó là cái biểu tượng cái khóa. Khi cái biểu tượng khóa này hiện lên thì các bạn nhấn cái nút này thì lập tức là máy sẽ hoạt động ở chế độ tự động, và các bạn sẽ không cần nhấn giữ cái nút này nữa mà máy vẫn hoạt động. Các bạn muốn tắt thì các bạn nhấn một lần nữa là máy tắt. Đây là cái chế độ rảnh tay, đỡ mỏi cái ngón tay của các bạn. Còn nếu các bạn tắt cái khóa này đi, các bạn sẽ nhấn giữ này thì cái khóa nó tắt đi, thì lúc này chúng ta sẽ cần phải bấm cò liên tục. Các bạn bấm này thì máy mới chạy, còn các bạn nhả cò ra thì là máy sẽ tắt. Ở phía dưới các bạn thấy có một cái chổi. Cái chổi này để vệ sinh cái hộc chứa rác này các bạn nhé. Khi mà các bạn đầy rác, các bạn đổ rác đi thì các bạn sẽ dùng cái chổi này để vệ sinh. Với viên pin này, đây là viên pin 4000 mAh, điện áp 21,6V. 4000 mAh thì mình cũng đã test thử rồi. Với cái chế độ turbo là cái chế độ mạnh nhất thì nó cũng chỉ đáp ứng chưa đến 15 phút đã hết pin rồi. Còn nếu mà các bạn chạy cái chế độ Eco là cái chế độ thông thường thì các bạn có thể chạy lên tới 50-60 phút được. Nên là nếu các bạn mà hút những cái bụi khó hút thì các bạn cố gắng làm nhanh lên trong vòng khoảng dưới 15 phút thôi, không là lại hết pin. Và trên viên pin thì các bạn có thể thấy nó có các cái lỗ này. Lỗ này chính là cái lỗ báo pin. Khi mà các bạn cắm pin vào sạc ấy, thì nó sẽ báo pin ở đây. Thì với cái thiết kế pin giờ như này thì cũng khá hay. Nếu các bạn phải hút thường xuyên và liên tục trong thời gian dài thì các bạn nên mua thêm một cái viên pin khác nữa. Khi mà viên pin này hết thì các bạn rút ra lấy viên pin khác cắm vào là tiếp tục hoạt động được. Và các cái viên pin này đều có cái lỗ cắm sạc riêng, nên là các bạn chỉ cần bỏ cái viên pin này ra cắm sạc bên ngoài là ok. Rồi thì đó là cái máy chính. Bây giờ chúng ta sẽ đến các cái phụ kiện của nó đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Phụ kiện thì la liệt luôn. Và đây chính là cái đầu hút chính các bạn nhé. Với cái đầu hút chính này thì sẽ kết nối với cái tay nối dài như này. Và các bạn để ý này, đầu hút chính này nó được thiết kế khá đặc biệt so với các máy khác. Đó là nó có hai con lăn. Thông thường các máy khác thì nó chỉ có một con lăn phía trước này thôi, nó không có con lăn phía sau. Nhưng với chiếc máy này nó có hai con lăn. Thì với hai con lăn này khả năng làm sạch nó sẽ được tăng lên, nhưng đồng thời tốn pin hơn. Và với hai con lăn như này các bạn có thể tháo ra vệ sinh dễ dàng bằng cách nhấn cái nút ở phía trên này là nó bật ra thôi. Các bạn rút nó ra, các bạn tháo. Và các bạn có thể là đảo chiều hai con lăn này cho nhau được nhé. Các bạn rút nó ra là các bạn có thể đảo chiều cho nhau được. Và với hai con lăn này khi mà nó bẩn, các bạn có thể dùng nước để các bạn vệ sinh sạch sẽ. Và khi mà các bạn vệ sinh bằng nước xong thì các bạn hãy phơi thật khô đi. Hãng có khuyến mại cho chúng ta một con lăn. Bộ phận chính hai con lăn mà khuyến mại một con lăn. Hãng này két xỉ quá. Cái đầu hút chính này nó có một cái đặc điểm cũng khá hay. Đây chính là một cái dàn đèn led các bạn ạ. Cái đèn led ở đây nó sẽ cực kỳ hữu ích khi mà các bạn hút trong các cái điều kiện mà thiếu sáng. Đèn led này sẽ giúp chúng ta quan sát cái bụi ở trên sàn nhà nó tốt hơn. Tất nhiên với chiếc đầu hút chính mà có chổi xay như này thì nó sẽ có một cái động cơ ở đây. Các bạn nhìn thấy đây. Đây là một chiếc động cơ có chổi than các bạn nhé. Và tất nhiên động cơ thì nó sẽ tốn điện rồi. Nếu các bạn muốn hút cái giường nệm của chúng ta hay ghế sofa thì đây là một chiếc đầu hút chuyên dụng để hút giường nệm và sofa. Và các bạn để ý đầu hút này cũng có con lăn. Và tất nhiên có con lăn thì sẽ có motor ở bên trong. Đây là thông số và công suất của cái đầu hút này nó ngốn điện 20W. Với cái con lăn này các bạn cũng có thể tháo ra vệ sinh. Ở đây các bạn có thấy có một cái ngạnh này, các bạn vặn ngược chiều kim đồng hồ là các bạn có thể tháo nó ra rồi. Và các bạn sẽ vệ sinh, và với con lăn này các bạn cũng có thể vệ sinh bằng nước sạch. Sau đó là các bạn sẽ phơi khô lắp lại. Với chiếc đầu hút 2 trong 1 như thế này rất tiện dụng để các bạn hút các cái ngóc ngách, ví dụ như là bàn phím hoặc là tivi hoặc là các cái sản phẩm điện tử của chúng ta. Rất tiện dụng. Một đầu chúng ta có chổi, nếu không chúng ta kéo xuống thì nó là cái đầu cứng.
Ngoài ra hãng còn cho chúng ta thêm một cái đầu hút bàn trải như này, cực kỳ tiện dụng luôn. Và chúng ta có thể kết hợp các cái đầu hút với cái đầu nối dài, nối mềm như thế này. Với cái đầu nối mềm như này sẽ rất tiện dụng để chúng ta hút ở các cái vị trí nó khó. Chúng ta chỉ cần kéo nó dài ra, rất tiện dụng luôn. Và chúng ta thả ra nó tự co vào. Hút các cái ngõ ngách mà nó nhỏ, hẹp và tối thì đây chính là cái đầu hút chuyên dụng các bạn nhé. Với chiếc đầu hút này thì các bạn nhìn thấy đây, nó sẽ có đèn. Các bạn nhìn thấy chưa? Nó sẽ có đèn. Nếu các bạn hút mà gặp phải những cái gầm bàn hoặc là gầm ghế thì đây là phụ kiện phù hợp với nó. Với phụ kiện này cho phép chúng ta sẽ bẻ cái góc hút lùa được vào trong gầm bàn, gầm ghế. Rất tiện dụng luôn. Đây là một cục sạc. Các bạn nhìn thấy cũng khá to đấy. Cục sạc này cho ra cái điện áp 26V dòng 1A. Và mình cũng đã thử sạc vài lần rồi. Thì trong quá trình sạc mình sờ vào cục sạc cũng khá nóng các bạn ạ. Không biết cái độ bền nó có cao không nhưng mà mình thấy sờ nó cũng khá nóng. Phụ kiện thì la liệt như vậy, bây giờ để đâu cho hết, để chật nhà. Các bạn đừng lo. Hãng đã cho chúng ta một cái giá để như thế này. Các bạn bắn cái giá này vào tường và một cái đống phụ kiện này nhét vào trong cái giá này. Ok luôn. Đây mình có một cái cân như thế này. Trọng lượng của nó là gần 1 kg. Và bây giờ mình sẽ để ở cái chế độ hút nhỏ nhất, xem nó có hút được cái cân này hay không. Không hút được. Chuyển lên cái chế độ cao hơn và chúng ta sẽ xem. Ok nha, nhấc được lên nhá. Còn chuyển sang cái chế độ turbo là cái chế độ mạnh nhất thì thoải mái rồi. Bạn nhìn thấy chưa? Hút thoải mái luôn. Ở đây mình có 3 cái đống bụi và 3 cái đống hạt gạo như này. Và bây giờ mình sẽ thử với 3 cái chế độ xem cái khả năng hút nó như thế nào. Chế độ đầu tiên thì mình sẽ hút với Eco, sau đó là ở giữa là hút với chế độ Medium là chế độ trung bình, và cái ngoài cùng kia thì mình sẽ hút với cái chế độ Turbo là cái chế độ mạnh nhất. Và chúng ta sẽ xem cái khả năng hút của nó xem như thế nào nhé. Mình sẽ dùng cái đầu hút thông thường như này để chúng ta hút. Đầu tiên là mình sẽ dùng cái chế độ yếu nhất, đó là cái chế độ Eco. Ok, chế độ Eco đã hút xong thì các bạn nhìn thấy là hạt gạo đã được hút hết lên rồi. Bây giờ mình sẽ dùng tới cái chế độ là chế độ trung bình. Ok, chế độ trung bình cũng hút được các bạn ạ. Thế thì chế độ turbo thì thoải con gà mái luôn. Rồi, các bạn có thể thấy là cả 3 chế độ, tất cả các hạt gạo đều được hút lên. Mặc dù là mình dùng cái ống dài như thế này, nhưng mà cái lực hút nó cũng khá mạnh luôn. 3 cái chế độ Eco này, Medium này và Turbo đều hút được hết các bạn nhé. Với chiếc máy như này, cầm thì có vẻ nặng đấy, nhưng mà khi mà các bạn lắp vào cái đầu hút như này, nó có cái trục cứng như này, thì nó cực kỳ nhẹ nhàng luôn, bởi vì cái trọng lượng nó dồn hết vào cái đầu hút này. Và hơn nữa cái đầu hút của chúng ta thì nó lại có cái con lăn. Các bạn nhìn thấy ở đây nó có con lăn này, và nó có cái trục xoay này. Và khi mà cái trục nó xoay ấy thì nó tạo một cái lực kéo, dẫn đến là khi mà chúng ta đẩy đi đẩy lại nó rất nhẹ nhàng luôn, không hề nặng một chút nào các bạn nhé. Về cái tính năng mà nó mang lại thì cực kỳ hữu ích. Tuy nhiên nó cũng có một cái số nhược điểm mà theo mình là mình cũng chưa hài lòng lắm. Thứ nhất là cái viên pin này, mình test ở cái chế độ mạnh nhất là cái chế độ Turbo thì pin này chỉ dùng được khoảng 13 phút thôi là đã hết pin rồi. Còn test ở cái chế độ Eco là cái chế độ thấp nhất ấy, thì pin này chạy được khoảng 50 phút là hết pin. Do đó nếu các bạn mà phải làm việc liên tục thì các bạn nên mua một cái viên pin khác nữa dự phòng. Thì khi mà hết viên pin này thì chúng ta tháo ra, lắp viên pin khác vào. Và thứ hai nữa là cái nhựa này thì mình thấy nó không được sang trọng lắm. Các bạn nhìn thấy cái nhựa này. Cái nhựa này trông nó cứ dại dại làm sao ấy, mình thấy không sang trọng lắm. Và cái thứ ba đó là cái giá thành. Cái giá thành thì mình thấy là nó sẽ không phù hợp cho đại đa số mọi người. Bởi vì một chiếc máy như này
giá những tận gần 5 triệu bảng, cũng khá đắt luôn đấy. Thì ngoài một số cái nhược điểm như thế thì cái tính năng ưu việt mà nó mang lại thì mình thấy là khá hài lòng. Với chiếc máy này thì nó sẽ giúp cho cái công việc dọn dẹp nhà cửa của chúng ta nó sẽ nhàn hạ và nó sẽ nhanh hơn rất nhiều luôn. Do đó nếu như các bạn có điều kiện thì các bạn nên sắm cho gia đình mình một chiếc máy hút bụi không dây như thế này. Mình cũng có cái máy hút bụi có dây, nhưng mà mỗi lần di chuyển cứ phải rút chỗ này xong cắm chỗ kia, nó khá phiền phức. Nhưng mà với chiếc máy hút bụi không dây này thì các bạn có thể là tự do di chuyển khắp mọi nơi mà không phải phiền hà tới dây dợ lằng nhằng. Ok, hy vọng với video vừa rồi sẽ giúp ích cho các bạn đưa ra quyết định là mua hay không nên mua chiếc máy hút bụi Ritwas V17 này. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.